Sau ngày lập hậu, Càn Long dẹp bỏ lãnh cung vì muốn cùng Như Ý nhất tâm, đâu biết tương lai vô tình đoạn tuyệt. Đến tối, hoàng đế liền đến dùng bữa cùng với Như Ý. Như Ý đứng ở hành lang chờ đợi thì đã thấy hoàng đế xa xa tới, liền cười nói: "Hoàng thượng tới thật sớm, làm thần thiếp vẫn còn chưa chuẩn bị bữa tối xong." Nhị Tâm hoạt bát nói: "Cũng không phải sao ạ, nghe tin hoàng thượng tới đây, cho nên hoàng hậu nương nương tự tay đi làm món chân giò hun khói hầm tử kê dành cho hoàng thượng." Hoàng đế giữ tay Như Ý lại, cực kỳ thân mật nói: "Đừng hành lễ, nàng cử động một chút là liền đổ mồ hôi." Hắn nhìn Nhị Tâm cười nói: "Không câu nệ ăn cái gì, chỉ là vì trẫm mới phê xong tấu chương, cho nên mới sớm đến đây cùng ngồi với hoàng hậu mà thôi." Như Ý cười nói: "Hoàng thượng không câu nệ ăn cái gì là tốt rồi, cũng may vừa có canh hạt sen bách hợp đường phèn, hoàng thượng có muốn nếm thử không?" Đôi mắt hoàng đế trong veo, cơ hồ phản chiếu được cái khuôn mặt mỉm cười của Như Ý. Tất nhiên là muốn rồi, bách hợp, trăm năm hợp hoan, quả là có ý hay. Như Ý liếc mắt nhìn hắn, chỉ là một chén canh thôi mà lại được hoàng thượng niệm tưởng như vậy, nó đúng là có phúc khí. Nhị Tâm liền đưa chén canh hạt sen bách hợp đến, lại dâng thêm một chén cho Như Ý. Như Ý uống một ngụm, hoàng đế mỉm cười nói: "Ai chà, thấy nàng ăn ngon như vậy, trẫm cũng muốn thử một miếng xem sao." Nói xong liền uống một ngụm, thở dài: "Ngọt lắm." Như Ý ngạc nhiên nói: "Thần thiếp không thích quá ngọt, cho nên món canh này không cho nhiều đường." Hoàng đế liền nói: "Không tin thì nàng hãy nếm lại đi." Như Ý uống một ngụm nói: "Quả nhiên là hoàng thượng lừa gạt thần thiếp." Hoàng đế nhìn không được mà cười vang lên. Hắn đến gần nàng nói nhỏ bên tai, là trong lòng trẫm cảm thấy ngọt ngào. Như Ý cười giận, liếc mắt nhìn hoàng đế nói: "Hoàng thượng quen tật miệng lưỡi trơn tru." Đuôi lông mày hoàng đế và khóe mắt đều mỉm cười: "Miệng lưỡi trơn tru sao? Trẫm cũng phải nhìn người đó có đáng giá hay không thì mới miệng lưỡi trẫm trơn tru được chứ." Hắn cùng Như Ý dùng xong điểm tâm, chợt nhớ tới một chuyện. Đúng rồi, Gia Quý Phi vừa mới đến Dưỡng Tâm Điện gặp trẫm, khóc lóc sướt mướt, vành tai cũng bị thương. Có chuyện gì vậy? Như Ý âm thầm cười lạnh. Quả nhiên Kim Ngọc Nghiên không chịu nổi nhẫn nhịn. Nàng ngẩng mặt nhìn vào đôi mắt hoàng đế mà dịu dàng mỉm cười: "Thị thị phi phi, hoàng thượng chắc cũng đã nghe Gia Quý Phi kể lể rồi, thần thiếp cũng không cần nói nữa." Hoàng đế chậm rãi lấy một hạt sen ăn. Tất nhiên nàng ta nói ra đều có lý lẽ nghiêng về nàng ta, trẫm muốn nghe xem lời của người khác nữa. Như Ý không cần nghĩ ngợi nói: "Hậu cung là về thần thiếp, càng là về hoàng thượng, cho nên thần thiếp sẽ không có ý định gây chuyện thị phi." Hoàng đế mỉm cười, lông mi cũng giãn ra nói: "Có những lời này của nàng, trẫm cũng thấy yên tâm." Kỳ thật nàng không nói, trẫm cũng biết. Gia Quý Phi vừa mới trở lại vị trí cũ, khó tránh khỏi có chút kiêu ngạo, cho nên muốn tranh khẩu khí để khôi phục lại thể diện và tôn vinh của mình. Nàng mới đăng cơ hoàng hậu, nếu không đàn áp thì sau này sẽ rất khó áp chế Tần Phi. Như Ý phục tùng gật đầu, thập phần dịu dàng: "Hoàng thượng nói phải, Gia Quý Phi xuất thân Lý Triều, vốn là nên phá lệ rộng rãi, nhưng 2 ngày trước thần thiếp có gặp Hòa Kính công chúa, cũng nghe công chúa nói được một câu chính xác." Hoàng đế có hứng thú cười nói: "Hòa Kính bây giờ cũng đã trở thành nhân phụ, cho nên cũng không hề tùy hứng nói năng như xưa nữa. Nàng nói xem, nó đã nói cái gì cho trẫm nghe nào." Như Ý nhẹ nhàng cười nói: "Công chúa nói, hưởng được 8 ngày phú quý thì ngày sau cũng sẽ chịu lấy di thiên đại họa." Lông mày hoàng đế nhướng lên, hiển nhiên là không vui. 2 ngày trước là ngày trẫm lập hậu, nó nói ra điều đó là có ý gì? Như Ý biết hắn không vui, cho nên cười nói nhợt nhạt: "Nếu xét chuyện lục cung thì lời này của công chúa rất đúng, thần thiếp cũng có suy nghĩ như vậy. Hoàng thượng khai ân yêu mến, cho nên Gia Quý Phi cũng thận trọng trong lời nói và hành động, sẽ không cần tái phạm việc sai ngày xưa nữa." Hoàng đế xua tay, hòa nhã nói: "Chuyện Gia Quý Phi làm sai, nàng cũng đã xử trí xong rồi. Còn Hòa Kính, rốt cuộc nó cũng đã xuất giá rồi, nàng không cần để ý nhiều làm gì. Đúng rồi, mấy ngày nữa là tiết vạn thọ, là lễ sinh thần của trẫm. Trẫm nghĩ tới nghĩ lui mà muốn đưa cho nàng một thứ."
Như Ý cười nói, chuyện này đúng là lạ, sinh thần của hoàng thượng, đáng lý ra thần thiếp phải nên tặng quà cho hoàng thượng, sao hoàng thượng lại tặng quà cho thần thiếp chứ? Hoàng đế cầm tay nàng, trong mắt chứa đầy tình ý. Hôm nay trẫm có đến 6 phương trai, thì nhớ đến mấy năm nàng ở lãnh cung, chịu khổ không nói nên lời. Với lại nàng cùng ở chung với các nữ tử khác, mà bọn họ dù sao cũng là phi tần của tiên đế, cho nên trẫm đã hạ chỉ đưa những nữ tử này đến Nhiệt Hà hành cung mà dưỡng lão, không cần phải sống khổ sở không nói nên lời như vậy nữa. Có đôi chút chấn động tràn qua tâm can của nàng, hình như dưới mặt nước đóng băng là tiếng nước suối ấm áp róc rách sôi trào. Như Ý tự hồ không thể tin được, nhẹ giọng nói, ý hoàng thượng là... Trẫm nghĩ trong cung không cần phải có lãnh cung nữa. Hoàng đế nắm tay Như Ý trịnh trọng nói, không còn lãnh cung là trẫm muốn phu thê trong cung nhất tâm, vứt đi cái vô tình đoạn tuyệt. Trong lòng ấm áp rốt cuộc phá vỡ miếng băng mà thoát ra ngoài. Như Ý nhìn hoàng đế ôn nhu mỉm cười. Hoàng thượng tình ý sâu nặng, lục cung cùng hưởng ân trạch. Trong điện thanh lương như thế, Như Ý chỉ cảm thấy trong lòng ấm áp. Chỉ là trong cái ấm áp kia cũng có một chút phiền muộn tràn qua. Kỳ thật, lãnh cung cũng chỉ là một tòa cung điện. Nếu như một ngày kia hoàng ân bị đoạn tuyệt, thì cho dù trên người đang mang phú quý, nhưng cũng phải chịu đau khổ, chẳng khác gì đang ở lãnh cung đó sao. Chỉ là ý niệm như vậy, quả thật không phải điều may. Nàng sẽ không hỏi, cũng không muốn hỏi, mà chỉ im lặng nằm ở đầu vai hoàng đế, khuyên nhủ chính mình hãy an hưởng cái trầm tĩnh ôn nhu của giờ khắc này.